được đâu. Không có cỡ được. Tô cũng có, lẩu cũng có, bịch lớn cũng có, bịch nhỏ đó. Dạ. Đâu có gượt tô được. 100 tô một nồi. Đuôi bò nè. Ồ, có đuôi bò luôn. Có chứ. Ốc bò này để chị vời bộ ốc cho mà quay nè. À. Ốc ở đây cũng đặc biệt lắm. Đây, ốc bò nè, ốc bò nè. Ốc bò nè. Ốc bò đó mình có bán riêng không chị, hay là ốc bò đó là nguyên là 150.000, còn ai ăn 30, 40, 50 thì gọi. Dạ. Chị mốt lên cơ luôn. Đúng không? Ngày nào làm cũng lên cơ tay luôn đó. Tay này mà đấm ai một phát là thấy cảnh. Đấm một phát là thấy cái cảnh luôn. Đây, một cục giò. Em đi hơi trễ ha, nãy em đi khoảng 12 giờ chắc là đông khách chị ha. Ở đây là gân bò nè. Thường là bán hết như đây rồi mình có rội thêm không chị, hay là chỉ là một rổ vậy thôi mình bán? Nhiều rổ lắm, nhiều rổ ở tủ lạnh cứ hết là đem lên. Cái đó là nước trụng không thôi chứ đúng đâu rồi, phải nước là trụng thôi. gia vị. Đúng rồi, không, giờ mới có gia vị nè, củ kiệu nè. Ồ, bỏ vỏ tắt luôn hả? Đúng rồi, cho nó thơm, nó không có đắng đâu. Nhưng mà cái này mình bán tới chiều tối thì cũng cực hả chị ha, đâu có thời gian nghỉ ngơi nhiều. Ra phòng ngủ không có ngủ được đây. Đeo buồn ngủ mà không ngủ được luôn cả nhà. Buôn bán là phải chịu cực chị ha. Đây cũng là 100 luôn nè, cỡ 100 đấy. Cháo giò á, giò chứ mắt. Trời, một cái dĩa gỏi nhiều quá ha. Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Hiện tại là Trinh đang ở ngay chỗ 67 Ni Sư Quỳnh Liên, phường Bảy Hiền, quận Tân Bình. Ở đây có một cái quán cháo bò rất là nổi tiếng luôn nha. Nhìn bên ngoài thôi cũng khá là hấp dẫn rồi, cho nên là nhìn bắt mắt á cả nhà, cho nên là Trinh sẽ vào ăn trải nghiệm thử. Trinh cũng có coi cái thông tin từ cái quán này là thấy là đa phần là ghi địa chỉ là 71, nhưng mà thật ra đúng địa chỉ là 67 nha cả nhà, chứ không phải là 71. Thôi bây giờ cả nhà theo chân Trinh nha. Đây là quán cháo bò 99. Đây cái bảng hiệu nè cả nhà thấy không, rất là đơn giản nhưng mà khá là bắt mắt, tại vì mình đi ngang qua chỉ có cái khu này thôi là cái biển hiệu nó màu vàng cam, cho nên là đi ngang là sẽ nhìn thấy liền luôn. Ở đây thì Trinh thấy có là cháo bò nè, sườn, nạm, gân, đặc biệt là có gỏi bò gân nha. Đấy, ở trong đây thì cái quầy bán á, mấy anh chị sắp xếp rất là đơn giản và gọn luôn nè cả nhà thấy không. Rồi nhìn nè, ê hề topping luôn. Cái này là gân bò nè cả nhà, còn cái này là thăng long. Nói chung là nằm trong cái phần nội tạng của con bò nhưng mà khá là hấp dẫn ha. Chủ yếu ở đây là cháo bò nha. Đây, những cái nồi được những cái nồi cháo đã sẵn rồi nè, nấu sẵn rồi ha. Em chào chị. Đó, cái nồi cháo bò đó là chị nấu trên bếp than nha cả nhà. Chị bỏ hành vô ha, đổ thêm cháo bò vô. Trinh ghé vào tầm xế khoảng tầm 2 giờ, cho nên là khách cũng chưa có đông lắm. Thường là khách đông vào mấy giờ chị hả? Ra đầu giờ là khách đông và trời vừa tối. À, là trời vừa tối là khách đông. Còn giờ này giờ người ta đi làm, giờ hành chính là ra rai. Em thấy ở đây khá đặc biệt là nồi cháo nấu bằng than hả chị hả? Đúng rồi. Nồi cháo nấu bằng than nha cả nhà. Dù là bên là cái nồi trụng lại cái phần lòng này nè thì là bằng ga, nhưng mà riêng cái nồi cháo này nấu bằng than. Sao mình lại không nấu ga luôn mà mình nấu than hả chị hả? Cho nó ngon. Cho nó ngon. Quán mình thì mở ra bán là từ mấy giờ? 12 giờ, bắt đầu từ 12 giờ. Dạ. 12 giờ hết 6, 7, 8 giờ, 30 giờ đó là nó hết á. Dạ. Nó không có chuẩn 1 giờ. Dạ. Tính tiền ở đâu anh? Dạ 40. Sắp. Rồi cho 10.6. Wow. Nhân viên nhí nhưng mà biết thối tiền nha. Rành lắm, rất là giỏi. Bạn nhỏ đó là nhiệm vụ là thối tiền. Ở đây thì mình có những cái món gì chị có thể giới thiệu cho em biết được không ạ? Ở mình đây hả? Thì mình là cháo lòng bò thì có gọi là lòng bò đầy đủ. Dạ. Thăng long, tổ ong, lá sách, lá mía, dồi, phèo, gân, lưỡi, nạm, sườn bò, đuôi bò, mắt bò, ốc bò, đủ hết. Giò bò, đầy đủ. Là mình chỉ có bán là cháo thôi. Đúng rồi, tất cả gỏi, có gỏi bò gân kiệu nữa, đặc biệt. Dạ, cái tên là cháo 99, chị có thể giới thiệu sơ về cái tên không? Tại sao mình lại lấy là cái tên 99 chị? Cái đó bản hiệu của em nó từ xưa giờ cháu nó để bằng hiệu 99. Dạ, quán của mình thì bán lâu chưa chị ha? 2 năm. 2 năm. Hồi trước đây thì mình có chi nhánh hay là gì không, hay là mình chỉ có một chỗ? Có một đứa em một chỗ thôi, có đứa em bán ở trên kia. Dạ. Đây là gân bò đúng không cả nhà? Cái này là gân bò. Đúng rồi, gân bò. Đó, gân với nạm bò. Ở đây là gân bò nè.
thường là bán hết như đây rồi mình có rội thêm không chị, hay là chỉ là một rổ vậy thôi mình bán? Nhiều rổ lắm, nhiều rổ ở tủ lạnh cứ hết là đem lên. Mình phải bảo quản ở dưới nhà. Thường là mấy rổ là một ngày mình sẽ làm được khoảng mấy rổ? 8 rổ. 8 rổ như thế này nha cái nhà. Một ngày là 8 năm này. Của cô đó 70 cái con. 70. Đấy. Thôi 430. Cái này cũng vậy luôn. Cái này là thăng long, tổ ong, bao tử. Dạ, cái khâu chuẩn bị của mình nó mất nhiều thời gian không chị? Tại vì nhiều em thấy chứ. mấy cái này nó cực á. Nhiều chứ, làm từ sáng sớm. Luộc rồi sơ chế rồi luộc rồi ra rồi bắt đầu mà rửa sạch sẽ rồi mới sắc ra thành phẩm chứ. Nấu cái này lâu lắm. Nhìn hấp dẫn quá luôn ha. Đúng rồi. Nhìn ngon quá. Ý là thường là bao nhiêu người để cùng làm một cái công đoạn ra cái cháo thành phẩm này chị? Nhiều người lắm em, nhiều người, nhà nhiều người lắm. Ở đây là mình thuê mặt bằng hay là của bên mình luôn chị ha? Chỗ này thuê. Dạ, là mình làm ở chỗ khác rồi mình mang tới đây mình bán. Đúng rồi. Đấy. Không, thấy chị kỹ không? Cả nhà làm xong tới đâu là lau chùi tới đó sạch sẽ lắm luôn ha. Đó. Đây nè, cả nhà thấy không? Lấy bao bóng quấn lại hết. Ở đây là những cái phần cháo để sẵn vậy đó hả chị? Đúng rồi, cháo nấu xong rồi đó. Giờ đưa ra bán ở đâu được. Một ngày vậy là khoảng bao nhiêu cái xô này chị? 11 xô. Một ngày là mình bán được 11 xô đó cả nhà. Ở đây Trinh thấy một điều rất là ngăn nắp luôn nha, chị làm gọn gàng lắm luôn, cho nên là dù khách có đông mình cũng không lập chụp đúng không chị? Không, cứ hết tới đâu là chêm vào tới đó. Dạ. Chị người Huế. Người Huế nghe giọng người ngoài. Nhưng mà gỏi ở đây em thấy rất là đặc trưng là có kiệu đúng không? Đúng rồi, phải có củ kiệu nó cũng miền Trung luôn. Là mình lấy ở ngoài đó vô xong rồi mình làm. Gửi vô bán hết rồi người ta gửi. Cái kiệu nó khác với cái kiệu khác hả chị? Đúng rồi, bên mình là kiệu ở miền Nam nó muối bằng ngọt, còn bên này là muối sổi mặn, không có đường, không có dùng đường. Dạ, cái món này là mình tự nghiên cứu hồi xưa giờ có ai chỉ công món này miền Trung ai cũng bán hết, ra Huế là ai cũng có bán món cháo bò này. Dạ, tại em chưa được đi Huế cho nên là chưa có. Ra Huế là toàn cháo bò nhiều. Cháo bò nhiều. Cái đó là cái nồi gì chị ha? Nồi giò xương nhưng mà nó hết rồi. Còn ít rồi. Xương giò. Mới ra đó. Ra từ 12 giờ là vì ra là đông nghẹt rồi. Giao đơn. Bây giờ là bắt đầu ra chiều giờ là ra. Dạ. Giờ là nghỉ ngơi là ra chiều mới bán lại đó. Dạ. Đấy. Đây là cái nồi xương giò bò nha, là mở ra từ 12 giờ. Đấy, mà bây giờ là coi như gần hết rồi đó cả nhà. Nãy chị nói là cái nồi này là mở ra là nãy khách đông lắm luôn á. Mà hết rồi đó, còn có bao nhiêu đó thôi đó cả nhà. Một ngày là một nồi đó thôi là đủ chất lượng rồi. Còn cái này là thịt với nạm nè. Nhìn rất hấp dẫn luôn. Ở đâu à? Khách vẫn vô ra lai nha cả nhà. Còn đây là những cái tô chị để sẵn như này, vô là khách tới là cứ lấy sẵn vậy đó. Còn cái này là chắc cái hộp để đừng gỏi cho khách mang về. Nước mắm chị nói sẵn luôn. Tại chị ấy than nha. Đó, chị châm than thêm. Wow. Nhìn qua đây mới hấp dẫn nha. Nè cả nhà ơi, đây là cái phần nước chấm. Nước chấm ở trong đây là mình có gì chị ha? Cái đó là mắm mặn để dùng ăn cháo thôi em. Ớt, ai ăn cái gì thì đem ngồi vô bàn đó. Cái này mình múc đem treo cho khách. Mắm đó mắm nguyên chất, không có pha chế gì hết, nước mắm và ớt thôi. Nè cả nhà nhìn nè. Ôi, nhìn cái tô nước mắm là thấy chất lượng rồi. Cái ớt này cả nhà thấy không? Chắc cay chị ha. Còn này là ớt sa tế nha. Cái này những cái nguyên liệu này mình tự làm hết hay là sao chị? Đúng rồi, tự làm hết. Ớt sa tế nha cả nhà. Nhìn nè, rất là hấp dẫn luôn nha. Còn này là ớt xay ra. Đấy, chả nữa. Có chả nữa, ai ăn chả thì có thể kèm theo nha. Đây là menu của quán cháo bò 99 nha cả nhà. Đây trên xe mở. Nhìn là thấy là cung đình Huế là thấy. Đúng biết rồi. Đúng rồi. Nét tượng trưng. Nói chung là như chị chủ có chia sẻ, chị tên gì để em dễ xưng hô chị hả? Chị Phượng. Chị Phượng có nói là chị là gốc Huế luôn, mà ở ngoài Huế á, là cái món cháo bò này rất là đặc trưng của người Huế, mà thật sự là Trinh chưa có đi được ra tới Huế. Chắc là ăn ở đây trước đi rồi có dịp Trinh sẽ ra Huế sẽ review thêm những cái quán cháo bò ở ngoài Huế nha. Nhìn vô là thấy đặc trưng liền thấy không? Cái nét tông vàng này cũng ở ngoài Huế cũng là đặc trưng luôn đúng không cả nhà? Đó, rồi thêm cái cung đình Huế. Bây giờ Trinh sẽ vô cái phần menu. Menu thì chị chỉ để món thôi, không có để giá. Đúng rồi. Dạ, ăn bao nhiêu thì mình cứ báo, ví dụ gỏi đi 2 người thì mình ăn là như thế nào? 100.000 và 2 cháo nữa là 140. Đi cho 2 người. Dạ, còn đi đông hơn thì đi đông cứ kêu bao nhiêu thì bán bấy nhiêu. Còn cái không có bắt buộc. Cái giò nãy là một tô cháo giò là 70.000 thập cẩm. Là thập cẩm là có giò. Đúng rồi, thập cẩm đuôi, thập cẩm giò, thập cẩm mắt đều đồng giá 70.000, thập cẩm sườn. Nghe là hấp dẫn. Còn lòng thập cẩm là 40.000. Dạ, ở đây thì mình có bán trên app hay là gì không chị? Không, mình chỉ bán theo Zalo của quán. Zalo của quán khách tới ăn hoặc là đặt quen rồi đem về thôi.
bút ráp đem về nha cả nhà ha. Đó, cả nhà thấy không? Gỏi thì có đủ loại hết nè ha. Nó có gỏi nạm gân nè, gỏi nạm dồi nè. Ồ, cái dồi đó Trinh thấy khá là ngon nha. Cái dồi đó hình như là ở trong là có Sụn cái gì bò. sụn bò, nhưng mà chiên lên đúng không chị? Đúng Em rồi. nhìn cái dồi cái đó là tự làm ở nhà. Cả nhà mà làm phải kỹ lắm, không là nó sẽ dễ bị hôi á. Mà bên trong đó nó sẽ có sụn nè, thịt bằm các kiểu ha. Mà có vàng vàng, hình như Trinh thấy có cà rốt nữa đó, rồi tiêu rồi các kiểu ha. Nhưng mà nó nhét vô trong cái phần lòng, sau đó thì sẽ chiên lên, không là sẽ cắt nhỏ ra như thế này để ăn kèm với cháo, nó rất là ngon. Giống như cháo lòng vậy. Cả nhà cũng sẽ có cái phần dồi này nè, nhưng mà nó là của thịt heo, còn cái này là của thịt bò nha. Con Tư đi, con Hai đi. Cả nhà ơi, ở bên trong đây là cái quầy của chị ha, nhìn rất là đơn giản nhưng mà chị bài trí rất là đẹp nha. Và bên trong thì không gian nó cũng không quá rộng lắm đâu, cũng chỉ có những cái bàn thôi, nhưng mà vào giờ cao điểm là nghe nó sẽ rất là đông nha cả nhà. Có một vườn quẩy Cái bàn nhỏ thôi và những cái kệ, nhưng mà phía trước quán á, thì lại không có chỗ đậu xe, cho nên là thổi tiên cho chủ sầu qua bên lề, thổi cho bên chủ đường sầu đối diện. Đó, nó chỉ bất tiện cái chỗ đó thôi, nhưng mà mình có thể là mua về được luôn nha, chứ không phải là ở đây là ăn tại chỗ cũng được, còn không thì mua về nha. Thổi xong cất tiên bên cho mơ nhá, mắc bên là cho mơ. Vẫn có cái phần kiệu á, Không, cái không kiệu biết đó là hả? từ Còn Huế mà chị mang đem vào, xong không có bỏ. nó khác hoàn toàn, nó không phải là ngâm cái vị Bình chua hả? ngọt như là ở trong Nam của mình, mà nó muối sỏi á cả nhà, nó sẽ có cái độ mặn ngọt vừa phải thôi. Hai chục và nó rút 30 đây nè. rút lần đâu có rút được. Đó, cái phần kiệu đó đó là nó sẽ Thế không gọi là dân tộc. Đó, bây giờ có khách tới. hả? Khách tới, Cháu gì? khách mua về nè cả nhà. Bình thường hả? Đây là cái trứng mình rất là ngon nè. Thấy không? Thì rất là ngon. Rồi chị qua. Dọn bàn xuống đi con. Nghỉ hè cái bắt siêu nhí ra phụ vậy đó hả chị? Ừ. Học lớp mấy hả chị? Nó học lớp 6 năm đi lên lớp 6. Ủa nhỏ xíu vậy? Lớp 6. Làm nhiều quá nó đẹp á. Dạ. Đó là con hay là cháu chị? Cháu. Ở đây là tổng cộng mấy người làm chị? Hả? 40 thôi tiền. Trong gia đình không mà ai rảnh là làm thôi, giờ vô người lắm. Dạ. Khi thì đông khi ít, mấy em bận thì thôi. Dạ. Rảnh là ra ngồi chơi vụ. Làm quen tay thấy lia lịa cái tay luôn. Ừ. Không ngớt luôn. Đây, một cục giò. Em đi hơi trễ ha, nãy em đi khoảng 12 giờ chắc là đông khách chị ha. Đông quá thì mình quay nó chật chội á. Dạ, nhưng mà sẽ quay được cái cảnh khách đông á, nó cũng sẽ làm cho cái clip mình nhìn hấp dẫn. Chị ơi, thôi bây giờ để Trinh ăn trải nghiệm thử nha. Lấy cho em một phần gỏi 2 người đi chị, với lại một tô cháo thôi. Rồi, Dạ. quay quải nè. Quay chị làm gỏi nè. Chậm chậm thôi nha, bà chủ làm nhanh quá không theo kịp tay. Quải không có làm nhanh đâu. Trong gỏi là sẽ có gì chị có thể nói thêm giùm em. Rồi luôn giờ nha. chị làm thập cẩm cho em nè, đầy đủ cho em thưởng thức luôn. Và sẽ có rau răm này nha cả Răm. nhà. Hành tây nè, Đấy, hành tây. dồi, Rồi, lưỡi nè, dạ, gân nè, dạ. nạm nè. Cái này là lòng thập cẩm nha. Lòng thập cẩm là cái này ở Đây, ngoài đúng, không chị? rồi, Nhưng đúng mà rồi, đúng rồi, bên bỏ này vô nóng trong- hơn. À, Bên này cho nó nóng ha. cái đó là nước trụng không thôi chứ Đúng đâu rồi, phải nước là trụng miếng thôi. gia vị gì Đúng hết rồi, không không, không, giờ mới có gia vị nè, củ Đây. kiệu nè. cho em thím này đi. Rồi để chị cho thêm xíu, chị cho lên trên cho nó đẹp. Ớt Dạ. nè, Đó. tiêu nè. Nhìn ngon quá cả nhà ơi. Ừ. Ủa, Cho bỏ cái vỏ dĩa. tắt luôn hả? Đúng rồi, cho nó thơm, nó không có đắng đâu. Không đắng ha. Thành ơi lấy cái dĩa cho mới Thành. Đặc trưng nha cả nhà. Có Rồi nghĩa là bé không nét gỏi. cho chị Vườn lấy cái dĩa bỏ cho em nè. Đây, thôi. Để Đây, anh nó lấy cho, để anh lấy. bé nhí, để bé làm luôn. Con để chú Thành lấy cho con làm không được đâu, đổ rồi. Đó. Thấy chứ có một em bé nhỏ ở đây, năm nay vô lớp 6 mà rất là giỏi nha, nãy giờ là cứ sai vặt là làm được hết luôn á cả nhà. Nhìn nhỏ xíu con cười. Đây cả nhà thấy không? Kiệu, đấy. Cái kiệu cũng khá là đặc trưng ha, cái Rồi, củ nó ok. nhỏ thôi nha. Dạ chắc là Thôi. em sẽ vô trong đi cho nó. Rồi bé lấy mấy tô cháo không? Dạ Hai, một tô đi chị. Lên đây đi. Điện thoại cái. Sao con? Trời, một cái dĩa gỏi tình nhiều quá ha.
30 cháu không nữa là Dạ. 120. Dạ đây em biết. Đi kèm 2 tô cháo là 140, 3 tô cháo là 160, 4 tô cháo là 180. Cứ vậy đó, tăng Dạ. lên. Cả nhà ơi, Trinh đã dời ra cái bàn ở ngoài để ngồi ăn rồi. Vì sao cả nhà biết không? Ở trong nó hơi tối cho nên là Trinh sợ gì biết không? Nó bị tối á, thì hình nó lên sẽ không đẹp, sẽ không có bị bắt mắt để mà cả nhà tới đây ủng hộ chị Vườn. Ai ăn mỏng Huệ không? Trinh bản luôn nè. Đùa thôi chứ ở đây Trinh thấy là chả nó rất là ngon luôn á cả nhà. Cái lá chuối nó tươi xanh luôn ha. Cái rổ nhìn rất là đặc trưng luôn. Thôi bây giờ Trinh sẽ dời qua để Trinh ăn cái phần cháo với gỏi này nha. Thôi cô gái Huế nhiêu đó thôi. Bắn nó dễ quay. Đúng giọng của người miền Tây chứ để mất công mất gốc cả nhà ơi. Đây. Ở đây là cái tô cháo này là có giá là 20k. Thật ra 20k nhưng mà bên trong Trinh thấy cũng khá là ngon nha. Đây có cái bò viên nè. Này có nấm nè, có huyết nữa nè. Để Trinh lấy muỗng Trinh múc lên nha. Wow. Ở trong có hành tây nè, rồi có cả rau mùi các kiểu ha và giá nha. Cả nhà thấy gì không? Siêu to, ý là cái cục bò viên nè, nó to lắm luôn á chứ nó không nhỏ đâu nha cả nhà. Cục này á, nếu tính ra ví dụ như mình ăn hủ tiếu gõ ha, hoặc là ăn cái hủ tiếu bò viên á các kiểu á, thì người ta sẽ cắt ra làm 3 làm 4 á. Nhưng ở đây là chị Phượng chỉ để nguyên một cục luôn, to lắm luôn á cả nhà. Không, hoặc nếu cục to như vậy người ta sẽ cắt lát ra, còn hoặc là cái viên nhỏ nhỏ giống như là cá viên chiên thôi, nhưng riêng cái cục này nó to. Rồi còn đây là dĩa gỏi 2 người ăn. Hồi nãy Trinh có hỏi chị Phượng thử rồi thì cái giá là chỉ có 100.000 thôi, nhưng mà đầy đủ luôn nha cả nhà, không thiếu món gì hết. Ở đây Trinh thấy có dời nè, dời sụn nha, nhìn ngon á. Rồi tiếp theo cái này gọi là gì ta? Nạm hả chị? Chị Phượng đang đứng kế bên Trinh luôn á cả nhà. Hình như là lưỡi. Nói chung là ở đây là chị bán về đa phần là về nội tạng của con bò. Không có đa phần. Nói chung là Trinh có nói sai gì cả nhà cũng nhớ nhìn hình rồi test lại cái nội dung Trinh nói xíu nha, đừng có cười Trinh, có cái Trinh cũng không phải là biết hết đâu cả nhà, nhưng mà Trinh ăn thì Trinh sẽ cảm nhận cái nào ngon thì Trinh sẽ nói với cả nhà nha. Còn này lòng này nha, rồi còn cái này là thăng long, nhưng mà đặc trưng nè, hồi nãy là chị nặng tắc vô là chị để luôn nguyên cái vỏ tắc nha, có hạt tắc chị để đầy đủ luôn, không có thiếu sót gì hết. Còn đây là kiệu nha, nhìn khá là ngon đó. Rồi với hành tây bây giờ Trinh sẽ ăn thử cái phần gỏi đi ha cả nhà ơi. Trinh ăn thử nha, cái này là bao tử nè. Rồi chén nước chấm cũng rất là ngon, không biết là nước chấm ở trong đây là có gì đây, hình như là có gừng nước mắm hơi kẹo nha, có nhiều ớt nha. Còn ví dụ như cả nhà ơi muốn ăn thêm cái nước mắm á thì bên đây vẫn có nè, nước mắm sa tế ớt sắc đồ các kiểu đầy đủ hết, chị sẽ để sẵn vậy. Thì nếu như cả nhà thích ăn thì có thể kêu thêm thì chị sẽ đem vô để phục vụ nha. Đây. Bây giờ Trinh sẽ ăn gân đi, gân bò. Đây, Trinh mời cả nhà cùng ăn với Trinh. Đây. Bây giờ hôm nay tự nhiên đụng cái gì nó cũng rung tay hết. Thật ra là đã ăn sáng rồi mà sao cứ rung tay miết. Gân á rất là mềm và dẻo luôn, không hề bị dai, không hề, nói chung là dẻo lắm luôn ha. Cái nước mắm như nè, không quá ngọt, vừa ăn cay vừa phải. Ví dụ như mình thích ăn cay hơn thì mình có thể là lấy thêm cái phần ớt sắc mình bỏ vô nha, nhưng mà với Trinh thì Trinh nghĩ là nó the là ok rồi. Gỏi không quá ngọt giống như kiểu gỏi miền Tây, lợ như ăn khá là bắt nghe mọi người nha. Nói chung là ăn cái này chấm với cái này rất là ngon, hợp lý. Và bây giờ ăn cái kiệu, chị quảng cáo cái kiệu dữ lắm. Nãy chị nói là kiệu này là từ ngoài Quế đem vô nè, mà dạng là muối sỏi nha, không có giống như kiểu miền Tây chua ngọt, cho nên Trinh sẽ ăn thử một miếng. Thôi ăn không đi để cảm nhận cho nó đủ vị. Không quá hăng ha, thơm, nó không ngọt giống như kiểu miền Tây, lợ nha cả nhà, nhưng mà ăn rất là cuốn, kiểu nó vừa vặn á, kiểu rất là vừa vặn luôn á cả nhà. Rồi tiếp nha, bây giờ sẽ kèm có rau răm vô. Sao thấy chị nói ok không mà đứng chủ siêu nhí đứng đây ngay, chấm vô là phải đậm đà như thế này nè. Đấy, trời ơi, cái này mà ai ăn cay được á, bỏ vô nhiều ớt chắc Trinh nghĩ là ngon dữ nữa, nhưng mà Trinh ăn cay cũng được thôi chứ không có giỏi lắm. Rồi Trinh ăn nha. Ngon quá. Thật sự cái nước chấm của nó ngon nha cả nhà, ăn với cái gỏi rất là hợp luôn á.
Trinh hiểu vì sao mà chị đã có cái món là cháo gỏi bò rồi, thiệt luôn á, nó ngon. Hơi cay. Tại vì trong cái phần này nè nó có ớt, mà cái nước mắm nó lại có ớt nữa. Nếu mà ăn không khéo là dễ bị cay nha cả nhà. Mà chị để ớt trái luôn nè cả nhà, thấy không? Cái rau răm này nó cũng có cái vị hăng cay nha cả nhà. Nhưng mà cái hành tây nè, hồi nãy rõ ràng là chị để cái hành sống đúng không? Nhưng ăn nó không có hề nồng luôn á. Không hề nồng và rất là nhiều luôn nha. Rồi bây giờ sẽ ăn cái phần dồi đi. Ê, nãy giờ Trinh ăn mà Trinh chưa ăn thử cái cháo luôn. Tại cái gỏi nó ngon quá, cái mình quên cái cháo luôn. Ăn cái dồi sụn. Thơm nha. Dồi nhiều thịt, nhiều sụn và rất là chắc luôn. Đậm cái vị mùi bò, mình ăn vô là mình biết liền là cái này là cái giò sụn bò liền luôn. Rất là đậm vị. Rồi không, nói chung là cái này ăn chung bỏ vô cháo ăn sẽ rất là ngon. Ăn không cũng được nhưng mà Trinh nghĩ là nó bỏ vô cháo sẽ ăn rất là ngon. Rồi đây là thăng long bò. Thăng long bò nhiều lắm nha, chứ không có ít đâu nha cả nhà. Này nhiều lắm. Thấy không? Cái này ngon nhất. Mỗi lần ăn lòng bò là Trinh thích ăn cái này nhất. Tại vì cái này nó vừa mềm giòn giòn, ngon lắm nha. Chấm là phải đậm đà như thế này. Trinh nghĩ nha, nếu như mà đi 3 người yếu yếu, mình kêu một dĩa gỏi này ăn cũng được á. 3 người ăn yếu nha, còn ăn mạnh thì không biết, Trinh không dám hứa. Nhưng mà nói chung là ví dụ nữ mà đi á, tại vì ở đây nó vô giá. Chị nói cái gỏi 100, trăm mấy cũng có. Nhưng mà nếu mà mình ăn, ví dụ như mình kêu 2 tô cháo đi, mà ăn 3 người á, một dĩa gỏi này với lại 2 tô cháo là ok. Ở đây có cái cháo mà giò bò rồi sườn bò rồi đó thì 70.000 một tô, là trong đó sẽ có một cục xương giò hoặc là xương, nói chung là cái sườn bò ha, rồi có thêm dồi rồi thịt đồ các kiểu nữa. Cái tô cháo giá 70.000 nha. Còn này thì mình kêu riêng như này để mình ăn 2 người nó ok. Một tô cháo này chỉ có 20.000 thôi. Bây giờ Trinh sẽ ăn thử cái cháo. Không, thật sự là ngon nha cả nhà, hợp lý. Không, cái gỏi nó không có giống như kiểu người miền Tây là nó ngọt ngọt chua chua đâu, nhưng mà nó vừa phải á. Nhưng mà ăn kèm với lại cái nước mắm này nè, nó ngon lắm, thật sự luôn nha. Nhưng mà hơi cay so với Trinh, tại vì Trinh ăn cay hơi yếu. Ngon. Nhưng mà mình phải ăn nhanh nha cả nhà, tại vì cái này là với hôm nay chắc do thời tiết nữa, nó hơi bị mỡ là do mình ăn lâu á. Cái này ăn nhanh nó ngon hơn. Rồi Trinh ăn cháo nha. Tô cháo 20.000 nhưng rất là chất lượng. Bây giờ Trinh sẽ nêm thử trước. Thứ nhất là Trinh thấy cái hạt cháo nè cả nhà thấy không? Ở trong có gì cả nhà thấy chưa? Đậu xanh. Trong cháo có đậu xanh nha. Đậu xanh là đậu xanh nguyên hạt luôn nè, không phải là đậu xanh mà nát ra đâu. Đậu xanh là đậu xanh nguyên hạt, rõ ràng là Trinh thấy là cả nhà thấy không? Trong cháo có đậu xanh là thấy cháo nó đã ngon rồi đó. Ăn nó sẽ bùi bùi nha, bùi béo béo cái đậu. Trong cháo có đậu xanh đúng không chị Phượng? Đó, thấy chưa? Thơm cái mùi đậu xanh đặc trưng á, thơm lắm. Cái mỡ vàng vàng này là mỡ bò nha cả nhà ha. Ui cháo ngon thiệt nha, ngon. Ngon cả nhà ơi. Được 2 cục nấm siêu to. Huyết này chắc là huyết bò. Để ăn thử cục huyết bò có cái mùi đặc trưng không? Huyết chắc, giòn, thơm, không bị hôi quá. Rồi tiếp luôn. Bây giờ Trinh múc ra một chén đi. Ơi cái này ăn nóng á, thời tiết mà lạnh lạnh ăn ngon lắm nha cả nhà. Tô cháo 20.000 ok rồi. Rồi bây giờ cái cục viên này nó to. Cái cục này nó to. Khách vô ăn tô đặc biệt à. Tô đặc biệt là bao nhiêu chị? Đó, tô đặc biệt là 70.000. Giá bình dân á, dạ. Còn có nhiều người ta ăn tới 101 luôn. Đi ra món người ta gọi. Đây. Giờ Trinh sẽ ăn cái phần vò viên này. Trinh sắn ra chứ thật ra nó là một cái cục to luôn nè cả nhà thấy không? Nó là một cái cục to nhưng mà Trinh sắn ra. Trinh nhường cho bạn quay phim ăn chứ để bạn cầm cái điện thoại bạn bị đói á, bạn thèm quá bạn chịu không nổi nữa.
Mấy chứ Trinh ăn cũng xương à cả nhà. Đây, ăn nha. Không đặc trưng lắm. Nó hơi bị mềm, nó không dai như Trinh nghĩ. Được à. Ổn. Với lại cái bò viên này nó không có gân. Thường á Trinh ăn bò viên á, thứ nhất là nó sẽ dai, nó dai một chút xíu và nó có gân ở trong cái này với tiêu. Nhưng mà ở đây thì Trinh thấy là nó không có tiêu nhiều và nó không có gân nhiều, hay là do Trinh ăn chưa trúng cái phần gân không biết, nên để Trinh cắn thử lần nữa coi là hư nó. Cũng có một xíu gân, có, nhưng mà chắc là cái cục bò viên này nè chị nấu lâu rồi cho nên nó làm nó bị mềm á, nó không còn cái độ dai như Trinh nghĩ. Nhưng mà ăn ok nha, ăn với cháo thì ok. Còn ăn với phở hay này nọ thì Trinh cần cái độ dai hơn một xíu. Rồi, nhưng mà cái này nha cả nhà, Trinh nghĩ là mọi người nên ăn nhanh, tại vì thường là nó sẽ dễ bị mỡ. Bò thì cái nào cũng vậy thôi, mình ăn phở hoặc là ăn bún bò cũng vậy, mình ăn nhanh. Gỏi bò thì đôi khi nó sẽ bị mỡ, do cái lòng này nè nó sẽ ra mỡ mà, cho nên là tốt nhất là mình ăn nhanh. Còn mà cứ thư này thấy không, cái chén nước mắm cũng sẽ bị mỡ nha, nhưng mà không sao, ăn ổn. Chị trụng nóng quá hết rồi. Rồi thôi bây giờ thì chắc là Trinh sẽ tiếp tục ăn nha cả nhà. Rồi một xíu nữa Trinh sẽ thanh toán tiền và Trinh sẽ chia sẻ sau tiếp. Bây giờ Trinh ăn nha. Cảm ơn cả. Có chỗ múc nước mắm gừng. Đây là nước mắm gừng nè. Dạ. Ủa là khách vô thì mình mới múc chứ mình không múc sao? Đúng rồi. Múc hết rồi múc nè, khách vô rồi mình mới múc chứ. Dạ. Thấy chị Phượng kỹ ghê không cả nhà, lúc nào cũng trải khăn đầu dưới sợ nhiễu nhão á, cho sạch sẽ. Nói chung vô một cái quán dù to hay nhỏ nhưng cái sự sạch sẽ vẫn là trên hết nha. Đối với Trinh nó chỉ cần sạch sẽ ngăn nắp là ok. Giống như cái này là chị bỏ vô sẵn hết nè cả nhà thấy không? Đó, vô là chỉ cần lấy em về và cả nhà thấy rõ ràng là chị sắp rất là ngăn nắp luôn. Không phải như Trinh nói ở đây, thật sự chị rất là kỹ luôn á. Thôi chị là có bệnh giống Trinh nè, bị gọi là bị bệnh gì OCD đúng không cả nhà, bị sạch sẽ và ngăn nắp á. Có nghĩa là vô là thấy bài biện là nhìn là gọn. Chị, những cái nguyên liệu á mình bán lâu như vậy chắc là người ta mang tới nhà luôn hả chị? Ta giao hả? Một ngày là mình làm là sáng là mấy giờ là mình dậy để mình làm cái này? Mấy giờ? 5 giờ. Ồ. Nhưng mà cái này mình bán tới chiều tối thì cũng cực hả chị ha? Đâu có thời gian nghỉ ngơi nhiều. Đau phòng ngủ không có ngủ được đây. Đeo buồn ngủ mà không ngủ được luôn cả nhà. Buôn bán là phải chịu cực chị ha. Đây cũng là 100 luôn nè, cỡ 100 đấy. Cháo giò mắt, giò với mắt. Cháo giò mắt này là 100.000. Đấy. Cô này là người ta gọi 100.000. Đây. Đây là cái tô cháo giò mắt nha cả nhà, rất là đặc biệt. Giò mắt nha. Giò với mắt. Còn mắt phía trước để chị cắt nhỏ ra cho khách nè. Đây, đây là nguyên một cái mắt bò đó. Đúng rồi. Nhìn ngon không, nguyên một con luôn. Bắt 4 ra mới được ha. Dạ. Tiếp một cục giò nữa. Em thấy tô cháo khá là nhiều luôn á. Một người phải ăn mạnh lắm mới hết được cái tô cháo á. Ăn yếu yếu là chắc phải 2 người cả nhà ơi. Thiệt. Nhìn chất lượng quá cả nhà. Giò nha. Thấy cái cháo của chị rất là chất lượng luôn, nấm nổi bồng bềnh trên nhiều lắm luôn á. Một tô như vậy là 3-4 cái cây nấm luôn chị ha. Đấy, 4 cây nấm. Thường cho một tay. Dạ. Tôi đặc biệt thì 2 tay, tôi đặc biệt nữa thì 3 tay. Dạ. Là có số lượng hết. Có khi nó mắc á. Dạ. Đâu có cho. Nhưng mà cái nấm của chị em thấy rất là to nha, chứ không có nhỏ. Nấm chị là nấm đặc á, không có nấm chờ đâu. À là ngày mình nào đặt... người ta phải có trách nhiệm để dành cho chị hết. Wow. Cả nhà thấy không? Bây giờ Trinh hỏi mới biết được cái điều đặc biệt là nấm là chị đặt riêng nha, không có phải nấm mà mua đại ngoài chợ đâu. Có đâu. Dạ. Đại có ngày có ngày không, có ngày 6 ngày đẹp, còn đặt là ngày nào y hệt. Dạ. Bắt buộc người ta phải chừa lại cho mình. Dạ, một ngày mình đặt vậy là khoảng bao nhiêu ký nấm chị Vượng? Ngày bán 15 kg.
15 kg nấm rơm đó, nhưng mà cái nấm rất là to, nó đều luôn á. dạ đều đều nhau luôn nha cả nhà. Đây là đều vậy đó. Đó, đó là một cái nồi cháo đầy luôn. Một nồi như vậy là mình khoảng bao nhiêu tô, mình có cỡ được không chị? Không có cỡ được. Tô cũng có, lẩu cũng có, bịch lớn cũng có, bịch nhỏ đó. Dạ. Đâu có được tô được. 100 tô một nồi. Đuôi bò nè. Ồ, có đuôi bò luôn. Có chứ. Ốc bò này để chị bơi bộ ốc cho mà quay nè. À. Ốc ở đây cũng đặc biệt lắm. Đây, ốc bò nè, ốc bò nè. Ốc bò nè. Ốc bò đó mình có bán riêng không chị, hay là ốc bò đó là mình nguyên bán... là 150 ngàn, còn ai ăn 30, 40, 50 thì gọi. Dạ. Đó là ốc bò nha cả nhà. Cái này là chỉ đủ vừa phải thôi, có nghĩa không phải là được nhiều, một ngày vài ba bộ thôi. À, là để trong dành cho mình đó, ốc bò nè. Đuôi bò, ốc bò nè. có tỉ bò không chị, hay là chỉ ốc thôi? Có khi có tủy bò mà không có đều. Dạ. Bò khi có hay không. Còn đây là cái nồi Lòng bò bò chị luôn để nóng. Đúng sẵn rồi, ở trên lòng bếp. trong này lòng với đuôi nằm trong này là nóng, lòng đuôi mắt nè. Ồ, nhìn ngon quá. Lòng đuôi mắt nè. Lúc nào mình cũng để lửa riu riu luôn hả chị? Phải nóng cái này phải nóng người ta mới thích. Nhìn ngon hơi lên một trong đây em thấy có lá dứa nha, hèn chi nó có cái mùi thơm nhẹ của lá dứa. Hồi nãy em ăn là em thấy của cái giò khoanh nó nổi vậy luôn. Cái đó là đuôi bò. Đuôi bò hả? Đuôi khúc trên, còn giò bên này nè, bên này mới giò nè. Đây nó gọi là giò bò nè. Đây là cục giò bò của chị nè. Wow. Một cục to lắm luôn á chứ. Đó, hôm nay giò nhỏ, giò tơ nhỏ, còn giò nhiều ngày lớn lắm. Đó. Giò gân này. Ngon không? Chị mốt lên cơ luôn. Đúng không? Ngày nào làm cũng lên cơ tay luôn đó. Tay này mà đấm ai một phát là thấy cảnh rồi. Đấm một phát là thấy cái cảnh luôn. Thấy chị em Phượng dễ thương cả nhà. Đấm một phát làm quá lý cũng buồn ngủ, không dám ngủ luôn á, tại khách hôm quen. nay có chị kia vắng, có chị đi chơi. Là coi như chị đứng chính ở bếp luôn. Đúng rồi. Đúng rồi, chồng cô Huế. Chú đợi chút. Đợi chút. Anh cho anh uống. Tô này là đặc biệt mắc 70 ngàn nè. Wow. Còn cho bà chủ mua ba bát rắc. Con chú 10 ngàn đi, nó bán cái đắt rồi. Trời ơi, thấy thương không? Lấy tiền không? Chị rất là dễ thương luôn nha mọi người. Đó. Thích làm từ thiện. Dạ. Cô ít lòng nhiều chị ha. Đó, hay tới đó. Hay chị chủ nha cả nhà. Bưng luôn. Muốn xong bưng luôn. Cả nhà thấy không? Dạ. Vô ngủ chiều ra ha. Đây, bây giờ là bắt đầu có khách lần nè cả nhà ơi. Có mua đặt ráp luôn. Hơi xíu đấy. Rồi 70 ngàn anh. Anh lấy tiền anh. 40 cô nào. Anh có 70 cô đó 40. Khách rất là, nói chung là lai rai, nhưng mà sẽ tầm chiều là sẽ đông nha cô chú anh chị. Đó, cái này là khách mua về. Nói chung chị chủ rất là dễ thương nha. Lúc đầu vô Trinh nghĩ là chị sẽ khó nhưng không có dám hỏi nhiều. Nhưng mà chắc do một phần là chị làm nhiều cho nên chị mệt, cái mặt của chị hơi không có vui. Nhưng mà thật ra khi nói chuyện với chị thì thật sự là rất là dễ tiếp cận luôn nha cả nhà. Bà lựu đạn. Bà chủ tự phong cho mình luôn là bà lựu đạn nha cả nhà. Nhưng mà chị rất là vui, dễ thương lắm cả nhà. Hôm nào tiện đường mình nhớ qua 67 nha, chị sẽ bán cho mình những tô cháo bò đặc biệt nha. Bò 67 tô bình thường thì đủ. Đó, khách đó, khách là coi như ăn và mang về các kiểu đầy đủ nha. Và Trinh thấy là ở đây nó cũng tiện lắm cả nhà. Mình đi ngang qua cái cửa nó cũng rất là dễ nhìn, màu vàng tươi luôn. Đây, cái trà cũng rất là ngon nha. Phía sau lúc nào cũng sẽ có một cái bình trà mình uống miễn phí nha cả nhà. Và để ngăn nắp lắm nha, có ly riêng hết chứ không phải là xài chung ly nha.
Cả nhà ơi, vậy là Trinh cũng đã ăn xong cái phần cháo với lại gỏi bò rồi đó cả nhà. Bây giờ cũng tầm khoảng hơn 3 giờ một chút xíu thôi, nhưng mà quán bắt đầu khách đông dần ha. Nói chung là chị nói là khoảng tầm cái giờ mà 4-5 giờ đổ lên là bắt đầu sẽ đông nha. Bây giờ thì chắc là Trinh sẽ tính tiền và ra về. Ở đây thì chị Phượng có nói là cái tô cháo mà bình thường thôi á thì giá bình thường thì là 40. Ví dụ như là mình ăn một món hoặc là 5 món cũng vậy, mình cứ tới tại cái bàn mình order là cái giá bình thường là 40. Còn ví dụ như đặc biệt á thì có cục giò thì là khoảng 70. Còn thêm giò với lại mắt bò á, thì khoảng tầm nói chung là trên 70, thì từ 70 dao động tới 101 nha. Còn gỏi thì từ 2 người đổ lên là 100.000 một phần gỏi như nãy Trinh ăn á. Với lại tô cháo bò thì bên trong cũng rất là chất lượng, là 20.000 một tô nha. Bây giờ thì Trinh sẽ tính tiền ra về. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip của Trinh nha. Nếu được thì cả nhà yêu thương Trinh cho Trinh xin một cái bình luận bên dưới nha, góp ý cho Trinh để Trinh làm cái clip cho nó chỉnh chu hơn nha cả nhà ha. Còn bây giờ thì Trinh xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Dạ em chuyển thôi nha chị. Em chuyển thôi nha chị Phượng ơi. Nó qua nè.